Quý cô chú thân mến, sau cái tuổi 50, có phải mỗi tối chúng ta thường phải âm thầm chịu đựng những cơn nhức mỏi âm ỉ về đêm, khiến giấc ngủ cứ chập chờn, không trọn vẹn. Sáng ra, cảm giác đầu gối tê cứng, lạo xạo, bước chân xuống giường cứ phải khập khiễng vài phút rồi mới dám đi thẳng. Việc leo cầu thang bỗng nhiên trở thành một thử thách nặng nề. Chúng ta thường tự nhủ, đó là bệnh tuổi già, ai rồi cũng phải chấp nhận. Có người thì kể với tôi rằng, tôi ăn canh xương ống mỗi tuần, tập thể dục mỗi sáng, đi bộ đều đặn lắm rồi, nhưng tại sao khớp gối vẫn đau, chân vẫn tê, đi lại vẫn cứ thấy nặng nề và lạo xạo? Đây chính là câu hỏi lớn nhất mà chúng ta cần phải giải đáp. Tại sao đã chăm sóc kỹ lưỡng, đã bổ sung đầy đủ, mà khớp vẫn cứ yếu đi? Sự thật về thoái hóa khớp không nằm ở việc chúng ta ăn thiếu canxi, mà nằm ở một quá trình chuyển hóa mà cơ thể mình đã quên lãng bấy lâu nay. Chỉ cần hiểu được sự thật này, quý cô chú sẽ biết phải làm gì ngày tối nay. Nguyên nhân thực sự không hề vô lý. Nó nằm sâu bên trong cấu trúc khớp và cách cơ thể mình hấp thu dưỡng chất khi lớn tuổi. Hãy tưởng tượng, khớp gối là một chiếc xe máy. Xe có mới, có tốt đến mấy, nhưng nếu thiếu nhớt bôi trơn thì máy cũng sẽ kêu lục cục, răng rắc khi hoạt động và nhanh chóng bị mòn. Khớp gối của chúng ta cũng vậy. Sau tuổi 50, cơ thể quý cô chú bắt đầu giảm dần một quá trình quan trọng. Cơ thể giảm khả năng tự sản sinh collagen, sụn và chất nhờn khớp. Dù quý cô chú có ăn nhiều canh xương, uống nhiều sữa, nhưng hệ tiêu hóa yếu đi, khiến việc hấp thu canxi, collagen, vitamin trở nên kém hiệu quả. Chức năng gan thận hoạt động chậm lại, làm giảm khả năng giữ nước ở trong bao khớp. Khớp bị khô hơn, mất đi độ đàn hồi, và chính vì vậy, khi cử động mới phát ra những tiếng kêu lục cục hay răng rắc. Thêm vào đó, áp lực từ nhiều năm lao động, ngồi xổm, bê vác hay leo cầu thang đã khiến sụn khớp bị mòn dần. Nếu thiếu đi nguyên liệu cốt lõi, đó chính là collagen cộng với chất chống viêm và dưỡng chất tái tạo sụn, thì dù có bổ sung canxi nhiều đến mấy, khớp vẫn khó phục hồi được. Nếu khớp bị khô cứng kéo dài trên 15 phút mỗi sáng, đó là dấu hiệu thoái hóa đã bước vào giai đoạn cần điều trị sớm. Vậy làm thế nào để đánh lừa cơ thể, giúp nó tự tổng hợp lại collagen và bơm chất nhờn vào khớp một cách đơn giản nhất? Câu trả lời nằm ở một loại nước uống mà quý cô chú có thể pha chế tại nhà, chỉ trong 5 phút mỗi tối. Ly nước này không chỉ làm trơn khớp mà còn giúp quý cô chú ngủ ngon sâu giấc hơn rất nhiều. Đây chính là lý do tôi muốn giới thiệu đến quý cô chú một công thức nước uống cực kỳ đơn giản nhưng lại hiệu quả đặc biệt trong việc làm trơn khớp, giảm sưng viêm nhẹ, cải thiện tuần hoàn và hỗ trợ giấc ngủ sâu. Tôi sẽ không để quý cô chú chờ lâu nữa. Ngay phần tiếp theo đây, tôi sẽ đi vào chi tiết công thức thần kỳ chỉ với hạt chia và mật ong và cách chúng hoạt động để phục hồi sụn khớp của mình. Mời quý cô chú theo dõi cách pha chế đúng liều lượng để đạt hiệu quả cao nhất. Vậy, làm thế nào để chúng ta có thể bơm chất nhờn mới vào khớp mà không cần phải dùng đến thuốc tốn kém? Tôi muốn giới thiệu đến quý cô chú một công thức cực kỳ đơn giản, chỉ gồm 3 nguyên liệu mà tôi gọi là ly nước tái tạo khớp. Công thức này đã được chứng minh là hiệu quả đặc biệt trong việc làm trơn khớp, giảm sưng viêm nhẹ, cải thiện tuần hoàn chân tay và hỗ trợ giấc ngủ sâu. Quý cô chú có thể không tin, nhưng chỉ với 2 nguyên liệu quen thuộc nằm ngay trong căn bếp, chúng ta đã có thể tạo ra một lớp gel bôi trơn tự nhiên, thấm sâu hơn bất kỳ viên uống nào. Chúng ta hãy xem chúng là gì và vì sao chúng mạnh đến vậy. 1. Chiến binh nhỏ bé, sức mạnh lớn lao. Hạt chia. Hạt chia tuy nhỏ nhưng lại là một kho dinh dưỡng sống. Quý cô chú cứ nghĩ hạt chia như là một đội quân kỹ sư chuyên nghiệp của khớp gối. Hạt chia cực kỳ giàu omega 3 tự nhiên. Đây là dưỡng chất vàng giúp giảm viêm, bôi trơn khớp gối, cổ chân và cả khớp háng nữa. Nó chứa canxi, phosphor, magie, giúp tăng mật độ xương, từ đó giảm đau mỏi về đêm, khiến quý cô chú mất ngủ. Điều tuyệt vời nhất là khi ngâm trong nước ấm, hạt chia sẽ nở ra thành một lớp gel mềm. Lớp gel này tạo thành một lớp màng bôi trơn tự nhiên cho ruột, mạch máu và quan trọng nhất là cho khớp của chúng ta. Lớp gel này giúp hấp thu chậm, giải phóng năng lượng đều đặn, giảm tình trạng co cơ và chuột rút về đêm, giúp mình ngủ yên giấc hơn.
2. Chất dẫn đường hoàn hảo, mật ong nguyên chất. Đừng bao giờ xem thường một muỗng mật ong nhỏ. Mật ong không chỉ là chất ngọt tự nhiên, mà nó còn là một chất dẫn tuyệt vời, giúp các dưỡng chất quý giá trong hạt chia thấm sâu hơn vào các tế bào, nuôi dưỡng khớp, sụn và mô mềm. Trong mật ong nguyên chất có chứa axit amin và vitamin B. Những thành phần này sẽ kích thích cơ thể mình tự sản sinh collagen nội sinh. Đường tự nhiên trong mật ong dễ hấp thu, giúp cơ thể quý cô chú thư giãn, điều hòa huyết áp trước khi ngủ, hỗ trợ giấc ngủ ngon hơn. Hiệu quả của ly nước này chỉ đến khi chúng ta dùng đúng liều, đúng cách và đúng người. Liều lượng tiêu chuẩn là 1 muỗng cà phê hạt chia khoảng 5 gram, 1 muỗng cà phê mật ong nguyên chất khoảng 5 ml, 200 đến 250 ml nước ấm khoảng 40 độ C. Cách pha chế. Đầu tiên, quý cô chú hãy ngâm 1 muỗng hạt chia trong 100 ml nước ấm khoảng 10 phút để hạt nở đều, tạo ra một lớp gel bôi trên đó. Sau đó, thêm 1 muỗng mật ong nguyên chất vào, khuấy đều. Cuối cùng, thêm nước ấm vừa đủ để đạt tổng lượng từ 200 đến 250 ml. Thời điểm vàng, uống trước khi đi ngủ khoảng 30 đến 45 phút và phải sau bữa tối ít nhất 2 tiếng. Tuyệt đối không uống quá sát giờ đi ngủ để tránh buồn tiểu đêm làm ảnh hưởng đến chất lượng giấc ngủ của quý cô chú. Uống xong thì mình nên nghỉ ngơi nhẹ nhàng, không hoạt động mạnh. Dù đây là công thức lành tính, nhưng quý cô chú có biết rằng nếu mình đang bị tiêu chảy, tiểu đường hay huyết áp thấp thì phải dùng như thế nào để vừa an toàn mà vẫn hiệu quả không? Tôi sẽ chia sẻ ngay những điều cần lưu ý để mình dùng đúng người, đúng liều. Tôi đã thấy rất nhiều người lớn tuổi uống đủ chất nhưng lại quên đi việc dỗ dành và vuốt ve đôi chân mệt mỏi của mình. Quá trình phục hồi sụn khớp, tái tạo mô liên kết diễn ra mạnh mẽ nhất khi chúng ta ngủ. Vậy nên, chỉ cần thêm 15 phút mỗi tối, chúng ta sẽ giúp khớp gối lấy lại sức sống. Quý cô chú không cần phải tốn tiền đi spa hay vật lý trị liệu. 3 thói quen cực kỳ đơn giản mà tôi sắp chia sẻ dưới đây sẽ giúp tăng khả năng hấp thu collagen, giảm viêm khớp và ngủ sâu hơn rõ rệt. Hãy xem chúng ta đã bỏ quên thói quen nào bấy lâu đây nhé. Thói quen 1. Xoa bóp nhẹ nhàng, kích thích dịch khớp tiết ra. Hành động đầu tiên chính là xoa bóp nhẹ hai chân từ đầu gối xuống cổ chân, chỉ cần khoảng 5 phút. Quý cô chú hãy dùng lòng bàn tay xoa vuốt nhẹ nhàng ở mặt trước, bên hông và sau bắp chân. Vừa xoa, chúng ta vừa ấn nhẹ vào các điểm đau hoặc những vùng hay bị co rút. Việc này nghe có vẻ đơn giản nhưng lại mang lại hiệu quả rất lớn, giúp máu dồn về vùng chân và khớp được đều hơn. Việc xoa bóp ấm nóng sẽ kích thích dịch khớp tiết ra, giúp khớp trơn tru hơn khi mình cử động vào sáng hôm sau. Với những người hay đi bộ nhiều hoặc bị lãnh bàn chân, nếu chúng ta ngâm chân bằng nước ấm khoảng 10 phút trước khi xoa bóp, hiệu quả sẽ tăng lên gấp đôi. Thói quen thứ 2. Thở sâu kiểu bụng, giảm căng thẳng, tái tạo sụn. Đây là thói quen mà nhiều người bỏ qua nhất. Quý cô chú hãy ngồi hoặc nằm thoải mái và tập thở sâu kiểu bụng. Hít thở đúng cách sẽ giúp giảm áp lực lên thần kinh khớp gối. Phương pháp này còn được xem là cách để làm dịu viêm nội mô và giãn mạch máu. Cách thực hiện vô cùng khoa học. Hít vào bằng mũi trong 4 giây, giữ trong 2 giây, rồi thở ra bằng miệng trong 6 giây. Thực hiện khoảng 10 nhịp trước khi ngủ. Hơi thở đều đặn như vậy sẽ đưa máu và oxy về vùng chân và khớp nhanh hơn, trực tiếp hỗ trợ tái tạo sụn khớp trong giấc ngủ. Nếu quý cô chú đang thấy chân thường xuyên bị chuột rút hoặc đau gối sau một ngày dài đi lại, thì thói quen thứ 3 này chính là cứu tinh của mình. Đây là cách để giúp chân được nghỉ ngơi sâu nhất, giảm phù nề hiệu quả mà lại không tốn kém. Thói quen 3. Kê chân cao khi ngủ, giảm ứ máu và phù nề. Sau khi đã uống ly nước ấm và xoa bóp, việc cuối cùng là cho đôi chân một tư thế nghỉ ngơi hoàn hảo. Quý cô chú chỉ cần kê chân cao khoảng 10 đến 15 cm khi ngủ. Hãy dùng một chiếc gối mỏng hoặc cuộn khăn lại kê ngay dưới bắp chân của mình. Tư thế này có 3 lợi ích lớn: giảm áp lực lên khớp gối và tĩnh mạch chân, giúp giảm ứ máu ở dưới chân và giảm phù nề. Đặc biệt phù hợp với những người đi bộ nhiều, đau gối hoặc thường bị chuột rút vào ban đêm. Tôi muốn nhắn nhủ rằng khớp của chúng ta cần được chăm sóc như trẻ con. Chúng ta phải dỗ dành, vuốt ve và giúp nó thư giãn thì nó mới ngoan. Chỉ cần tổng cộng 15 phút buổi tối là đủ để làm dịu những khớp gối mệt mỏi sau một ngày dài. Tiếp theo, tôi sẽ chia sẻ với quý cô chú 4 món ăn cực kỳ đơn giản và phù hợp với người lớn tuổi.
giúp chúng ta nuôi dưỡng sụn khớp, tăng dịch khớp và làm chậm quá trình thoái hóa một cách tự nhiên. Mời quý cô chú cùng khám phá những công thức này. Như tôi đã nói, sau tuổi 50, cơ thể mình giảm khả năng tổng hợp collagen và hấp thu dưỡng chất. Điều này có nghĩa là chúng ta có uống thuốc bổ hay tập luyện, nếu không cung cấp nguyên liệu thô, đúng và dễ tiêu hóa cho cơ thể, thì khớp gối vẫn khó mà phục hồi được. Chúng ta không cần những món ăn sơn hào hải vị, mà chỉ cần 4 món ăn cổ điển mà lại cực kỳ hiệu quả trong việc tái tạo sụn khớp, tăng dịch nhờn một cách tự nhiên. 4 món này không chỉ dễ làm, phù hợp với hệ tiêu hóa người lớn tuổi, mà còn chính là viên thuốc bổ tự nhiên cho khớp gối của mình. Đây là 4 món ăn đơn giản, phù hợp với người lớn tuổi, giúp chúng ta nuôi dưỡng sụn khớp, tăng dịch khớp, giảm đau nhức và làm chậm quá trình thoái hóa. Chúng đặc biệt hiệu quả với người trên 50 tuổi hay bị đau đầu gối, đau cột sống hoặc tê mỏi chân tay. Món 1. Canh xương ống hầm rau củ. Đây là món ăn cổ điển nhưng lại cực kỳ hiệu quả trong việc bổ sung collagen và canxi hữu cơ. Khi chúng ta hầm xương, như xương bò hoặc xương ống heo, trong nhiều giờ, chất gelatin và collagen thủy phân sẽ hòa tan vào trong nước dùng. Collagen thủy phân này chính là chất bôi trơn giúp sụn khớp tăng độ đàn hồi, giảm cứng khớp, nhất là khi trời lạnh hoặc vào buổi sáng. Quý cô chú nên dùng từ 2 đến 3 bữa một tuần. Thay vì chỉ uống nước xương, chúng ta nên kết hợp với các loại rau củ như cà rốt, củ dền hay hành tây để bổ sung máu và tăng cường chất chống viêm. Nên hầm bằng nồi áp suất hoặc nấu lửa nhỏ lâu để có thể dùng làm nước dùng cho cháo, bún hoặc súp. Món 2. Cá hồi áp chảo hoặc cá mòi kho. Khớp bị đau nhức hay lạo xạo thường đi kèm với tình trạng sưng và viêm nhẹ. Cá hồi và cá mòi chính là giải pháp tự nhiên cho vấn đề này. Cá hồi và cá mòi rất giàu omega 3, giúp giảm sưng, giảm viêm khớp và làm mềm sụn. Hơn nữa, vitamin D và canxi trong cá còn hỗ trợ xương chắc khỏe hơn và ngăn ngừa tình trạng loãng xương. Da cá còn chứa collagen tự nhiên giúp phục hồi mô liên kết. Chúng ta nên ăn 2 bữa trên một tuần. Cá mòi nên kho mềm để có thể ăn cả xương, và cá hồi nên áp chảo để giữ lại chất béo tốt. Hạn chế chiên rán để bảo toàn dưỡng chất. Món 3. Cháo trứng gà ta và hạt bí. Nếu quý cô chú có hệ tiêu hóa yếu, khó hấp thu các món nặng như xương hầm, thì cháo trứng gà ta và hạt bí là lựa chọn hoàn hảo cho bữa sáng hoặc bữa tối. Trứng gà chứa choline và biotin. Những chất này giúp cơ thể chúng ta tự sản xuất ra collagen, hay còn gọi là collagen nội sinh. Hạt bí giàu kẽm và magie, rất cần thiết để tái tạo sụn khớp và điều chỉnh miễn dịch. Món này rất dễ tiêu, nhẹ bụng, phù hợp với người cao tuổi. Mỗi tuần nên dùng 2 đến 3 lần. Mỗi lần chỉ cần 1 quả trứng cộng với 1 muỗng hạt bí rang không muối đã giã nhỏ. Món 4. Gân bò hầm thuốc bắc. Đây là món ăn tập trung vào việc tái tạo sụn và làm dày bao hạt dịch. Gân bò chứa collagen tiếp 1 và tiếp 3. Đây là 2 loại rất quan trọng đối với sụn khớp, dây chằng và bao hạt dịch. Khi hầm gân bò chung với các vị thuốc bắc như ý dĩ, đương quy, gừng, táo tàu sẽ giúp tăng lưu thông máu tới vùng khớp, kháng viêm nhẹ và phục hồi mô bị tổn thương. Quý cô chú nên dùng món này 1 bữa mỗi tuần, ăn nóng và tránh dùng vào tối muộn. Nếu bị mỡ máu cao, nhớ lọc bỏ phần mỡ rõ ràng đi. Tôi luôn nói rằng, ăn để khớp nhẹ, không cần cầu kỳ. Quan trọng là ăn đúng món, đúng lúc và đều đặn, kết hợp sinh hoạt khoa học. Một món ăn đúng có giá trị hơn cả chục viên thuốc bổ. Khớp của chúng ta không hỏng vì tuổi già, khớp hỏng vì chúng ta chưa biết cách bắt đầu ngày mới cho đúng. Một hơi thở chậm, một bước chân êm ái, một bữa sáng lành mạnh là đủ để đưa khớp gối của mình đi thêm vài chục năm nữa mà không đau đớn, không lệ thuộc vào thuốc. Quý cô chú thân mến, khớp của mình dù từng đau, từng cứng, từng lạo xạo vẫn luôn có cơ hội phục hồi, miễn là chúng ta cho nó một cơ hội mỗi ngày.
Bắt đầu ngay từ ngày mai, sáng sớm khi đặt chân xuống đất, hãy mỉm cười và thực hiện những bước chăm sóc này. Nếu video hôm nay khiến quý cô chú và anh chị chúng ta hiểu thêm về chính khớp gối của mình, thì hãy ủng hộ tôi bằng cách ấn like video này, bấm đăng ký kênh để chúng ta không bỏ lỡ những video tiếp theo về sức khỏe hữu ích và những cách đơn giản mà ai chúng ta cũng có thể áp dụng ngay tại nhà. Đó là sự ủng hộ vô giá giúp tôi có thêm động lực để lan tỏa kiến thức đến nhiều người hơn nữa. Bình luận ở phía dưới, chia sẻ những thói quen tốt mà quý cô chú đã áp dụng và thấy hiệu quả. Hoặc nếu có bất kỳ thắc mắc nào về công thức hay dấu hiệu thoái hóa khớp, quý cô chú cứ tự nhiên hỏi, tôi sẽ cố gắng phản hồi. Nếu quý cô chú và anh chị chúng ta biết ai đó đang âm thầm chịu đựng cơn đau đầu gối, mỏi chân rồi ngủ không sâu, thì hãy chia sẻ video này cho họ như một món quà nhỏ. Có thể chỉ một câu nói ở trong video này sẽ giúp cho họ ngủ ngon hơn, bước đi nhẹ hơn và sống vui vẻ bền vững hơn từng ngày. Sống khỏe là một sự lựa chọn, không phải là may mắn, và tôi tin quý cô chú và anh chị sẽ chọn cho mình những hướng đi đúng ngay từ hôm nay. Chúc quý cô chú và anh chị chúng ta luôn luôn mạnh khỏe, bình an và vững bước trên hành trình sống thọ, sống khỏe và sống có ý nghĩa. Hẹn gặp lại quý cô chú và anh chị vào những video tiếp theo. Cảm ơn quý cô chú và anh chị đã xem hết video của tôi ngày hôm nay.